chịu khó chút xíu nhé. Thế nào? Hãy lấy ba kem cái này đi. Đặt số 1 số 2 gì đó. Lên đấy cứ lên, nó có cái giống như này. Đây là đấy, bắt đây. Bắt cái. Đây một. Anh nhìn này, nó có giật cái cơ hành không? Giật cơ hành không? Anh bật lên mặt tầng 2 rồi. Dưới có nhiều lắm không? Cô cho 15% anh để theo cái không có xí lý được hay là cái gì được, tức là không có xí lý được, không có xí lý được cái gì không, giờ cái để tiêm chứ không phải để sửa. Ok, đúng. Bên đây. Đây. Nó làm dần cái đám rối trong đó có cái thằng tim mạch của xem hiện tại là sao. Bây giờ chút về đây. Mình Về trước ha. Bỏ ra đấy. Nó quay chứ hả? Đang quay. Ok, rồi. Ta thêm tí nước muối gì đó. Phải có available đây. Đây, đổ đây. Không, đây. Đây. Kim chứ. Phục vào làm. xem nó cứng làm sao. Chút xíu xem. Một phút thời gian giảm bớt cái cường độ hay không. Giảm
Giờ cái là họ ấy, cái Pomeron này. Cao su Meron này, Pomeron không thể trồng được tốt. Cái kim ấy không được, con gái tốt cả. Đạt một kích thích thần kinh. Rồi, lấy cái lọ có vẻ đỡ không? Anh thấy có vẻ là nó dễ chịu hơn, đỡ hơn không? Nhẹ hơn tí rồi, từ từ. Lấy cái lọ thuốc của mình ấy, có cái lọ thuốc gì? Có cái lọ thuốc được không? Ok, xé lên. Rồi, lấy thêm cái nước muối rồi đây.